cousin của anh Khải anh giới thiệu thì mình thấy là cách đây vài năm á, hồi mà mình còn lái xe tải á, mình lái ngang qua Las Vegas á, thì mình đã thấy là Las Vegas là một thành phố đang phát triển rồi. Thì mình cũng không ngờ là sau mới có 4 năm thôi mà nó phát triển khủng khiếp vậy. Coi như là trước đây, cách đây chừng 4-5 năm gì đó, thì nhà cửa ở đây cái giá nó cũng còn khá mềm. Bây giờ tầm là cũng phải muốn mua invest á, mua mà để đầu tư mà cho thuê á, thì cũng phải 400 ngàn, 500 ngàn tùy theo cái mức giá của mình. Mua ở á, thì 800 ngàn là nhà đẹp tuyệt vời. Thì bây giờ mình có cơ hội á, mình đi quay mấy cái nhà mà nhỏ vậy nè, thì nó tầm cỡ 1.800-2.000 square feet, tầm 400 ngàn á, mình mua đầu tư hay là cái gì đó. Thì mấy cộng đồng của mình á, Cali á, bây giờ nó chật chội quá rồi. Nhà Cali thì giá phải nói là giá trên trời rồi. Bây giờ rời vô mấy người như mình nó muốn mua khó lắm. Thì hy vọng là Las Vegas nó có cơ hội hơn. Và bây giờ cái nhà này mình coi á, là 425 ngàn, 424.999 đồng, 425 ngàn. Thì nhà 1.800 square feet nha, 1.800 square feet không biết là bao nhiêu mét vuông nữa. Thì nhà này 4 phòng ngủ, 2 phòng tắm, listing là 424 ngàn. Nhìn chung là thấy khá đẹp. Nhà thì một trệt thôi nha. Nhà nãy mình coi mấy nhà nó có nhà 2 lầu, nhà 1 lầu, nhà 1 trệt. Nhà trệt đó thì hồi nãy theo chị realtor chỉ nói thì thường cái giá trị khi mà mình bán lại nó sẽ nó bán nhanh hơn. Tại vì mấy người lớn tuổi thường họ ít muốn đi lên lầu lắm. Ví dụ như mà mình carry mấy cái mà furniture mà nặng mấy cái đồ nội thất á, thường ít ai muốn đem lên lầu lắm. Thì cái nhà này cái thảm này mình thấy cũng còn mới, giá 400 ngàn như vậy là khá hợp lý. Chứ còn mà ở bên Cali mình á, mà mua một cái nhà mà ở 1.800 square feet đó, mà mới á, tầm bây giờ là cũng phải cỡ 700-800. Đây một cái walk-in closet master, 4 phòng ngủ 2 phòng tắm. Thì cái phòng này là khá lớn, phòng này phòng master nè, có sink, phòng tắm. Cái này một cái walk-in closet nhỏ thôi. Đây nhà bếp còn khá mới, countertop granite mới, 2 sink, bếp mới tinh. Bây giờ mình vô đây mình coi cái nhà này nè, mình thấy ở ngoài nó cũng dễ thương, cũng lót gạch hết rồi. Thì 400, 420 gì đó. Nhà 1.800 square feet, 4 phòng ngủ, 2.5. Xung quanh này có nhiều chó quá, nhiều chó. Nhà hàng xóm có con chó. Nhà xung quanh chó nhiều quá. Thì nhà này 4 phòng ngủ, 2 phòng tắm rưỡi. Lý do tại sao rưỡi có nghĩa là rưỡi là ở dưới họ chỉ đi toilet thôi chứ họ không có tắm, thì dành cho khách đó. Thì nhà này bước vô là thấy còn khá mới. Đây half bath có nghĩa là giống như nè, có sink rửa mặt, có toilet nhưng mà không có tắm được thôi. Đây là phòng khách rất là dễ thương, bài trí rất là dễ thương, có tượng Phật. Đằng sau đây là khá sạch sẽ nha, khá đẹp, sạch sẽ, làm lại hết rồi. Đây nhà bếp. Đằng sau đây là khá sạch sẽ. Buổi chiều á, tại vì Las Vegas nói nóng thôi, nhưng mà thực ra họ nóng có mấy tháng à. Đó. Đây có một cái hồ cá koi nhỏ nữa. Wow. Có cái hồ cá koi nhỏ nữa. Rất là dễ thương. Có một cái để đồ, có một cái kho để đồ. Kho này mình build cũng được, mình mua ngoài Home Depot cũng được, nhưng mà nếu mình mua cũng mấy ngàn á, 3 ngàn á. Cọ giả làm lại hết rồi, giá khá tốt nha. Giá này là 400 ngàn đầu tư được. Bây giờ mình đi lên lầu nha. Lên lầu thì họ có 2 cái full bath. Nhà này mình thấy là nhỏ nhưng mà dễ thương. 1.800 square feet là phù hợp với 2 vợ chồng ở. Đây mình có một cái phòng cho em bé, mình có làm giường tầng rất là dễ thương. Đấy, rất là dễ thương. Mình có thể cho, nếu mà nhà có 2 anh em á, mình có thể làm một cái giường tầng cho 2 anh em ngủ, 2 em bé ngủ. Bên này mình có phòng giặt sấy, 2 cái máy giặt hiệu LG. Đây phòng giặt sấy. Ở đây mình được 1 phòng ngủ,
có một cái walk-in closet. Đây thì mình có được một phòng tắm. Hai cái phòng hồi nãy thì họ sử dụng chung cái phòng tắm ở đây. Đây bây giờ mình đi vô đây. Phòng này là phòng master nên nó khá rộng hơn tí. Thì họ khá rộng hơn tí. Họ cũng có toilet đây khá rộng, thoải mái, 1.800 square feet vậy là đẹp rồi. Có một cái walk-in closet nhỏ, tắm bồn, toilet, 2 sink. Đây có một cái walk-in closet khá rộng nha. Walk-in closet khá rộng. Thì theo mình á, thì Las Vegas là thành phố năng động nha. Có những thành phố, ở Mỹ có nhiều loại thành phố, ví dụ thành phố nghỉ dưỡng, thành phố năng động. Mình thấy thành phố này đang phát triển khá năng động. Thì theo mình nghĩ là tương lai là đầu tư được nha. Mình có cô realtor này dễ thương lắm. Có gì mình để cái link với số điện thoại dưới, mấy bạn nhớ liên lạc nếu mà cần đầu tư ở Las Vegas. Nhưng mà rất là tốt để đầu tư. Lý do tại sao? Tại vì hai vợ chồng mà nói thẳng luôn, hai vợ chồng mà làm việc ở miền Nam Cali á, nếu mà làm trung bình dưới 100.000 một năm á, là cũng lương tính là cũng khá rồi á. Lương tính là cũng khá nhưng mà rất là khó khăn trong cái việc tiếp cận để mua nhà ở Nam Cali nha. 100.000 thường là khó mua nhà, khó để qualify. Tại cái nhà trung bình bình thường nó cũng nằm 700-800 rồi. Nhưng mà lên đây với một cái nhà đẹp như vậy á, thì mình có nhiều cơ hội để xây dựng hạnh phúc gia đình hơn. Bây giờ mình đứng trước cái nhà nha. Nhà cũng khá to. Nhà này 720.000, gần 3.500 square feet nha. 720.000, gần 3.500 square feet. 4 phòng ngủ, 3 phòng tắm rưỡi. Thì ở dưới nhà có một cái phòng tắm, nửa cái phòng tắm là cho khách. Với trong này có một cái guest room á, là có full bath luôn, có nghĩa là có phòng tắm đồ đầy đủ luôn. Nhà 3.500 square feet thì thường nó rộng lắm. Lot đó là 6.000 square feet. Lot 6.000 square feet. Wow, bước vô nhà nè, thấy không? Oh, trần nhà cao kinh. Vô cái nhà mà cái trần cao là nó mát liền. Nhà quá rộng luôn. 3.500 square feet khác liền. Khác xa khu mình ở. Đây, counter top. Nhà bếp khá rộng. Ở đây mà mình đứng mình nấu ăn là hết sảy. Mình có một cái built-in fridge nha. Mấy cái này mắc lắm nha. Mấy cái này tủ lạnh mà built-in đó, mà dạng mà build giống như sẵn luôn, builder build cho mình đó là nó mắc lắm. Còn mình mua mình đặt vô nó mới rẻ. Cái này Electrolux nè. Electrolux này 50 năm vẫn chạy tốt nè. Đó, tủ lạnh khủng khiếp không? Quá đẹp. Đây mình có máy nướng, microwave, pantry nhỏ. Sân đằng sau làm lại hết rồi. Đúng rồi, lên hồi nãy mới có 400 mà qua đây nó 700, nó khác biệt to lớn luôn, giống Trịnh Thăng Bình. Vào ra sân nha. Đây trên lầu nè có ban công. Bây giờ trên này là trên lầu nha. Trên lầu. Wow, quá lớn. Ở đây là mình nghĩ phòng master nè. Thấy nó lớn quá. Phòng này phòng master. Đây. Đi vô đây coi nha. Mở đèn lên. Đó. Đây là một cái cabinet thôi. Mình trang trí hình ảnh rồi vô. Một cái walk-in closet khá lớn. Hai bên. Bên nam bên, nữ bên. Đi vô mở đèn. Đèn mở không. Không biết cũng tắt đèn không. Đây. Đây. Thường á, hai bên thường nó mới cân bằng. Lý do tại sao là tại bên nữ họ đồ nhiều hơn, đàn ông là có chút xíu à. Ở Mỹ đàn ông này hơi bị coi như là hơi bị yếu thế nha mấy bạn. Phải dùng lên. Dù gì trong gia đình mà nhà là phải có nóc. Mình đàn ông mà phải coi như nạt nộ. Ở nhà là không bao giờ ai mà dám nói mình giặt đồ, rửa chén, nấu cơm. Không ai mà dám sai mình cái gì hết trơn. Nhà mình đi về là mình tự giác mình làm hết rồi. Đây mình có thêm một phòng ngủ nữa. Cái sàn này mình khá thích nha. Dễ dàng clean. Thảm thì cũng ok, tùy loại thảm. Thảm thì cũng phải mắc chút, chứ cái thảm mà standard đi nó đau chân lắm. Thảm mà nó cũng phải mắc một chút. Đây mình có một toilet cũng khá lớn. Bên này mình đưa phòng nữa. Xưa giờ ở Cali ở xe phòng không à, ở trong gara không à. Bây giờ qua đây thấy nhà lớn quá, nãy giờ đi lộn xộn muốn lạc luôn.
tốt quá chứ, tốt để đầu tư. Chứ còn 700 ngàn ở khu mình ở thì chỉ xây mua cái nhà nó vừa tầm thôi, cứ vừa ở được thôi chứ cũng không to đâu, vừa tầm, không to, chừng cỡ 1.200 1.300 square feet gì đó. Nhưng mà khu Việt Nam mà, khu mà mình ở Sài Gòn là đất chật người đông, nó thị trường bất động sản Sài Gòn lúc nào nó cũng mắc hơn những cái tỉnh khác hết. Thì ở Ganro ở chỗ mình ở nó cũng vậy à, LA rồi nó cũng như vậy à. Nhà thì nhỏ, xe đậu thì đông mà mắc, nhưng mà người ta cứ đổ về. Thứ nhất là khí hậu, thứ hai là người lớn tuổi họ gần, họ không cần phải lái xe, họ chỉ cần đi vòng vòng cái khu mình nó là đầy đủ tiện nghi hết. Thứ hai thêm nữa là nói tiếng Việt được, quan trọng ở bên đó mình nói tiếng Việt không à. Mình ở trong thành phố đó, từ bác sĩ, kỹ sư, y tá cho tới cảnh sát họ đều có thể giúp bạn nói tiếng Việt được. Ở những thành phố này thì không có nhiều người Việt tới vậy. Đây bây giờ cái nhà này nha, nhà này 725 ngàn, 725 ngàn. Nhà rất là đẹp luôn, nhà lớn, số 3872. Các bạn nào có coi kênh mình thì biết, lâu lâu thấy những cái số mà lạ lạ nhớ đánh, trúng cho cò. Chứ trúng đừng có im luôn, không cho số nữa nghe. Đây nhà đẹp nha, mình thích cái sàn này dễ sợ luôn á. Cái sàn họ có một phòng ở đằng sau, như 4 phòng ngủ, 4 phòng tắm. Nhưng cái lót đẹp quá. Cái lót đằng sau nó có hồ bơi nha, để dắt mấy bạn đi coi hồ bơi. Hồ bơi dễ thương lắm. Đây nhà bếp, phòng tắm, lên nhà bếp rồi phòng khách chứ. Đấy, đẹp. Đây hồ bơi. Ở giữa Las Vegas, 720 ngàn, quá tuyệt vời. Thấy chưa? Nè đó, ngồi đây chiều ra đây ngồi Las Vegas một năm là xài hồ bơi được mấy tháng. Đây có hồ massage nè, hồ bơi đã lắm, nước mát. Gia đình nào mà có trẻ em nữa, nhất là nít tới mùa hè họ thích bơi dữ lắm. Man, nước này feel good luôn á. Sáng ra bơi một cái đi làm. Còn mấy bạn nào mà không thích thì sáng ra đây giặt đồ, tắm, đem xà bông rồi ra tắm. Nhưng mà mình thấy 720 ngàn quá lý tưởng. Đào chừng 20-30% gì đó, đi làm đóng thuế đầy đủ, có cơ hội hơn. Mình thấy cái thành phố này năng động, có cơ hội. Có thể tương lai mình có thể mình dọn về đây mình ở. Nhưng mà khi mà dọn về đây thì mình phải học đánh bài mới được. Tại ở đây sát sòng bài không à, mốt có làm thân bài luôn. Rồi bây giờ mệt rồi nha, mệt rồi, đi cả ngày quay phim vòng vòng cũng mệt rồi. Bây giờ mình sẽ đi về cái nơi mà tối nay mình sẽ ngủ nghỉ lại nha. Các bạn nhớ like, share, subscribe, nhớ nhấn like, share, subscribe, với kế bên nó có nút cái chuông á, nhớ nhấn vô để khi nào có ra video mới các bạn có vô coi ủng hộ mình liền nha. Rồi mình lúc nào cũng sẽ có những cái content, những cái nội dung mà mới lạ hết á, nên các bạn nhớ là like, share, subscribe nhiều vô để khi nào mà có cái gì mà mới lạ lên để bạn coi trước để biết hết liền. Bye bye.